So sánh Đàm Tùng Vận và Kim Thần cùng tuổi 34, ai là người trẻ đẹp và tài năng hơn? Đàm Tùng Vận 34 tuổi có mái tóc dày và trông nữ tính, trong khi Kim Thần để ít tóc hơn và trông già hơn. Khối lượng tóc ảnh hưởng đến hình ảnh, sức khỏe và sắc đẹp quan trọng hơn. Biên tập của Mango Channel đã phóng đại sự mâu thuẫn. Kim Thần từng bị bỏ qua vì lý lịch thấp kém, nhưng tính cách thực sự của cô lại được khen ngợi. Nó đòi hỏi phải trân trọng bản thân và theo đuổi vẻ đẹp nội tâm. Người ta thường nói, thời gian không bao giờ đánh bại được sắc đẹp, nhưng rụng tóc nhất định có thể đánh bại được khí chất. Trong thời đại ngoại hình được đặt lên hàng đầu như hiện nay, các sao nữ không chỉ phải giữ gìn vóc dáng hoàn hảo mà còn phải luôn chú ý đến từng chi tiết, hình ảnh của mình để tránh trở thành tâm điểm bàn tán sôi nổi của cư dân mạng. Hôm nay, hãy nói về Đàm Tùng Vận và Kim Thần, cả hai đều 34 tuổi, người trước có mái tóc dày như con gái, còn người sau có dấu hiệu hói đầu. Tóc trông già hơn béo phì. Kiểu tóc có thể phản ánh khí chất của một người. Vậy vẻ nữ tính của Đàm Tùng Vận đến từ đâu? Đàm Tùng Vận, vua của mái tóc bồng bềnh và vẻ ngoài nữ tính. Khi mọi người nghĩ đến Đàm Tùng Vận, khuôn mặt baby tròn trịa và bụ bẫm của cô ấy có hiện lên trong tâm trí bạn không? Quả thực, cô chính là nữ thần mặt trẻ, điển hình, người đã vào nghề nhiều năm mà vẫn có thể vào vai học sinh cấp 3 mà không cảm thấy lạc lõng. Mái tóc dài dày và mượt của cô đã góp phần lớn vào việc này. Đàm Tùng Vận thường xuyên xuất hiện trong chương trình với nhiều kiểu tóc đa dạng, dù là tóc thẳng tươi tắn tự nhiên hay tóc xoăn tinh nghịch, dễ thương, cô đều có thể dễ dàng tạo kiểu, khoe vẻ nữ tính trọn vẹn. Mái tóc của cô ấy cực kỳ phong phú và trông rất tuyệt, với độ bóng hoàn hảo và chất lượng đáng ghen tị. Tại một sự kiện, Đàm Tùng Vận diện váy trắng với mái tóc dài rẽ ngôi giữa, thể hiện phong cách thanh lịch. Hương thơm ngọt ngào và phong cách nhẹ nhàng của cô ấy thật khó quên. Số tóc này giống như một cái máy trồng cỏ biết đi. Một nửa vẻ ngoài nữ tính của Đàm Tùng Vận là do mái tóc của cô ấy. Kim Thần, rụng tóc là nghiêm trọng và trông già đi 10 tuổi không phải là mơ. Khối lượng tóc của Kim Thần tương đối nhỏ. Điều này khiến anh ấy có vẻ hơi không thể đạt được mục tiêu của mình. Dù có vóc dáng mảnh mai và đường nét gương mặt thanh tú nhưng khoảng trống trên đỉnh đầu cùng đường chân tóc thưa thớt luôn thu hút sự chú ý của mọi người mỗi khi cô xuất hiện trước ống kính. Trong chương trình, Kim Thần đã thử nhiều kiểu tóc khác nhau, từ đầu búi tròn cho đến tóc đuôi ngựa cao sau này. Tuy nhiên, lượng tóc của cô ấy rõ ràng là không đủ và không thể che giấu một cách hiệu quả. Đôi khi, cô ấy sử dụng tóc giả hoặc các sản phẩm tạo kiểu để tạo độ phồng cho tóc, nhưng kết quả có vẻ không lý tưởng. Điều này càng được thể hiện rõ hơn khi cô xuất hiện cùng các khách mời khác, cũng 34 tuổi. Đàm Tùng Vận vẫn tràn đầy năng lượng nhưng Kim Thần trông có vẻ kiệt sức. Một số cư dân mạng thẳng thắn nói, mái tóc của Kim Thần thực sự là trở ngại cho ngoại hình của anh ấy. Mango Channel Variety Show, việc tạo hình ảnh khách mời sau quá trình chỉnh sửa, là người đi đầu. Trong các chương trình tạp kỹ trong nước, kỹ thuật biên tập của Mango Channel luôn gây nhiều tranh cãi. Để khơi dậy sự chú ý và thảo luận, Mango Channel thường sử dụng biện pháp biên tập để khuếch đại những mâu thuẫn, xung đột giữa các khách mời. Trong một chương trình, Song Chiên và Chen Hao xảy ra tranh chấp về việc thuê xe. Thực chất ban đầu chỉ là một hiểu lầm nhỏ nhưng dưới sự chỉnh sửa của Mango Channel, tranh chấp đã được phóng đại lên vô cùng, thậm chí còn khiến khán giả lầm tưởng rằng mối quan hệ giữa hai người không hề hòa hợp. Song Chiên cảm thấy khó chịu trước một số hành động của Chen Hao, nhưng Chen Hao dường như không nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề, khiến bầu không khí nhất thời trở nên rất căng thẳng. Mango Channel đã khéo léo hướng sự chú ý của khán giả thông qua việc biên tập, khơi dậy sự quan tâm và thảo luận mạnh mẽ trong cuộc tranh chấp. Sau khi xem xong clip này, khán giả bày tỏ sự thương cảm cho Song Chiên, cho rằng cô đã bị oan trong vụ tranh chấp. Chen Hao bị nhiều cư dân mạng chỉ trích và chê bai vì bị cho là đảng phái mạnh.
Theo những người quen thuộc với vấn đề này, tranh chấp thực sự không nghiêm trọng như đã được chỉnh sửa trên chương trình. Cả hai chỉ xảy ra một số hiểu lầm nhỏ trong quá trình giao tiếp và nhanh chóng hòa giải. Tuy nhiên, kỹ thuật biên tập của Mango Channel đã khiến tranh chấp nhỏ này trở nên phức tạp và thao túng cảm xúc của khán giả. Kim Thần chuyển đổi từ trong suốt thành nữ hoàng chủ đề. Trong các chương trình tạp kỹ của Mango Channel, màn trình diễn của Kim Thần luôn tương đối trầm lắng. Cô ấy không giỏi khoe khoang bản thân như những vị khách khác, cũng không có nét nữ tính tự nhiên của Đàm Tùng Vận. Vì vậy, trong chương trình, cô thường tạo cho người nhìn cảm giác trong suốt và không hề tỏ ra nổi bật. Trong phim, lời nói và hành động của Kim Thần tương đối dè dặt và anh ấy không giỏi chủ động tạo chủ đề. Đôi khi, dù nỗ lực thể hiện bản thân nhưng cô vẫn thường xuyên bị khán giả phớt lờ vì thiếu điểm nhấn. Cảm giác trong suốt này khiến cô khó thu hút sự chú ý và trở thành tâm điểm của chương trình. Ngoài cảm giác kém hiện diện, số lượng tóc và hình dáng cơ thể của Kim Thần luôn là tâm điểm thảo luận sôi nổi của cư dân mạng. Một số cư dân mạng phát hiện ra rằng lượng tóc của Kim Thần dường như đang giảm dần và khoảng trống trên đỉnh đầu anh ngày càng lộ rõ. Vóc dáng của cô ấy trông rất mảnh mai, thậm chí còn mang hơi hướng phong cách Paperman. Các chuyên gia chỉ ra rằng mái tóc mỏng và các vấn đề về tư thế cơ thể của Kim Thần có thể liên quan đến việc cô theo đuổi sự hoàn hảo và tính kỷ luật tự giác quá mức. Để duy trì hình ảnh và vóc dáng, có thể cô đã áp dụng các phương pháp chăm sóc tóc không đúng cách và giảm cân quá mức, gây ra những phản ứng bất lợi cho cơ thể. Sự kỷ luật quá mức này không chỉ làm hỏng hình ảnh của cô mà còn khiến cô trông mệt mỏi, hốc hác trong chương trình. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận trông khỏe mạnh và tự nhiên hơn. Cô có mái tóc bồng bềnh, vóc dáng cân đối và toát lên sức sống trẻ trung. Trong chương trình, cô không chỉ thể hiện tốt về ngoại hình mà còn thường xuyên thể hiện khía cạnh hài hước, khiến khán giả bật cười. Khi so sánh Kim Thần và Đàm Tùng Vận, chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy sức khỏe và sắc đẹp mới là vẻ đẹp thực sự. Phấn đấu để có được thân hình và ngoại hình hoàn hảo sẽ chỉ khiến bạn cảm thấy kiệt sức và lo lắng hơn. Chỉ khi có một lối sống lành mạnh và thái độ tích cực, bạn mới có thể thực sự thể hiện được sức hấp dẫn độc đáo của mình. Tính cách và phong cách xã hội thực sự của Kim Thần. Mặc dù Kim Thần tương đối ít nói trong chương trình nhưng cô ấy thực sự rất hài hước. Cô thể hiện khiếu hài hước và cá tính thực sự của mình trong nhiều phân đoạn khác nhau, bao gồm cả chuyến đi đến đảo Phục Sinh. Cô ấy không chỉ dám cười nhạo bản thân và nói đùa mà còn rất giỏi hòa đồng với người khác và có thể tạo ra bầu không khí thoải mái, vui vẻ. Sự hài hước của Kim Thần khiến cô gây ấn tượng tốt với khán giả. Tuy hình tượng của cô không nổi bật như Đàm Tùng Vận nhưng sự chân thực, giản dị của cô khiến khán giả cảm thấy ấm áp, gần gũi. Trong phim, phong cách xã hội của Kim Thần tương đối sống nội tâm. Cô không giỏi chủ động giao tiếp với người khác, nhưng mỗi khi có người nhờ giúp đỡ, cô luôn là người ra tay giúp đỡ trước. Ví dụ, để tiếng ngáy không ảnh hưởng đến những vị khách còn lại, cô sẽ chủ động sử dụng những vật dụng như kẹp mũi, nẹp mũi để thể hiện hành vi ân cần. Hành động chu đáo của Kim Thần đã nhận được nhiều lời khen ngợi trong chương trình. Dù tính cách hướng nội khiến cô gặp bất lợi trong các tình huống xã hội nhưng sự tốt bụng và cẩn thận của cô đã giành được tình cảm của khán giả và thể hiện một khía cạnh khác của cô. Nhân vật sống nội tâm nhưng chu đáo này cũng giúp cô thiết lập mối quan hệ hài hòa giữa các cá nhân trong phim. Sau khi xem câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Kim Thần, chúng ta không khỏi tràn ngập cảm xúc. Cả hai đều 34 tuổi. Một người có mái tóc dày như con gái, trong khi người kia trông hơi hói. Sự tương phản rõ rệt này không chỉ thể hiện sự khác biệt về ngoại hình mà còn khiến con người suy ngẫm sâu sắc về sức khỏe, sắc đẹp và con người thật. Trong thời đại phát triển nhanh chóng này, chúng ta thường cảm thấy bị hạn chế bởi nhiều tiêu chuẩn và kỳ vọng khác nhau. Chúng ta cam kết theo đuổi một hình ảnh hoàn hảo và một cơ thể khỏe mạnh nhưng lại bỏ qua việc xây dựng giá trị, bản thân và thế giới nội tâm. Làm giàu bên trong và tự tin mới là vẻ đẹp thực sự.
Việc trau chuốt và trang trí bên ngoài không phải là giải pháp lâu dài, vì vậy, chúng ta hãy cùng nhau trân trọng hiện tại nhé. Đừng từ bỏ bản thân để đáp ứng mong đợi của người khác, cũng đừng hy sinh sức khỏe và giá trị bản thân để theo đuổi sự hoàn hảo bên ngoài.